Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review Nike Mercurial Vapor 14 Pro phối màu Blueprint, thiết kế mới nhất của năm 2022. Và ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. Cân nặng của một chiếc size 40.5 là 225g, nhẹ hơn 10g so với bản 2021. Cầm cả hai mẫu trên tay, tôi thấy bản 2022 có một sự nhẹ nhàng thanh thoát đến mức bất kỳ ai cũng phải gật gù luôn. Tổng thể từ trên xuống thì chốt nhanh một câu là nó mềm mại hơn hẳn luôn anh em ạ. Upper có những sự thay đổi về hình dáng của lớp Hyper Screen, không còn là lớp lưới dày đặc mà là những đường vân với mật độ thưa hơn. Bám bóng hơn hay không à? Cá nhân tôi cho rằng là không đâu, nhưng Upper siêu mềm và dễ thuần hơn là điều chắc chắn. Về form thì tôi thấy nó có bè hơn đấy, vì Upper có nhiều volume hơn, mũ cao mũi phồng hơn là đời trước. Đời trước thì mũi hơi bị thấp, và đời mới này thì mũi cũng không quá cao đâu anh em nha. Nó là ở cái mức vừa đủ đẹp để anh em có thể cảm thấy thoải mái mà vẫn giữ được sự khít mũi. Điểm thú vị tiếp theo của mẫu giày này đó chính là hai bên má trong và má ngoài là cấu trúc GT anh em ạ. Generative Texture, hạt nổi như là trên Phantom GT Pro đời đầu, sờ khá rõ và gắt đấy anh em ạ. Vậy thì có đỡ dính hơn hay không à? Cá nhân tôi cho rằng nếu như anh em chơi một quả Moten, Nike hay là Adidas thì sẽ thấy hiệu quả hơn đó. Lưỡi gà thì vẫn vậy anh em nha. Tôi đã quen hơn với nó và không còn thấy cái chất liệu này nó bị phèn như là lần đầu review bản màu đỏ nữa. Tiếp theo xuống đến miếng bọc gót thì cũng thấy nó mềm và nông hơn, dễ xỏ hơn là điều chắc chắn. Lại còn được bonus thêm cái khuy này nữa. Liệu có giúp ích hơn không thì lát nữa chúng ta sẽ sang phần đánh giá trên chân nha. Biết là có nhiều anh em thấy cái khuy này nó hơi bị thừa thãi, ngứa mắt và chỉ muốn cắt cụt nó đi luôn cho xong. Bộ đế thì có hình dạng giống với đời trước rồi, nhưng chất liệu làm đế này đã được thay đổi để trở nên mềm mại hơn. Khi uốn giày hay là ấn tay vào từng chiếc đinh chúng ta đều cảm thấy được cái điều đó. Nhiều anh em nghe đến đây chắc là sướng rên luôn. Mercurial mà như thế này thì có mà hết nước chấm anh em ạ. Đời trước đã phù hợp với chân bè rồi, đời này có khi chân bè nhiều hơn còn chơi được cái chứ. Trước khi đi vào phần đánh giá trên chân thì nếu như anh em mong muốn có những cái sự khác biệt cực kỳ lớn giữa hai phiên bản này thì cá nhân tôi cho rằng là không có nha. Nhưng mà bản 2022 của Mercurial Vapor 14 Pro nó cũng sẽ có những sự khác biệt ở trên chân để khiến cho tôi vừa cảm thấy kiểu thích hơn bản cũ mà lại không thích hơn bản cũ anh em ạ. Trước hết thì có một điều tôi khá là cay cú các bạn ạ, đó chính là cái khuy ở đây. Nó bị vô dụng đấy các bạn. Đầu tiên cứ tưởng là nó sẽ khi mà cầm tay xỏ vào sẽ giúp chúng ta là xỏ dễ hơn. Nhưng mà thực ra cái việc mà xỏ dễ hơn ở đôi giày này nó không nằm ở cái khuy các bạn ạ, mà nó nằm ở cái việc là Nike đã làm cái miếng bọc gót của nó thấp hơn. Miếng bọc gót của bản 2022 nó chỉ có thấp từng này thôi. Nhưng mà phiên bản 2021 ấy, thì cái miếng bọc gót nó lại cao ở đây cơ. Nếu mà so sánh với nhau thì nó sẽ thấp hơn một đoạn khoảng như thế này. Vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu như các bạn chỉ cầm một tay vào lưỡi gà và một tay cầm vào cái khuy này để xỏ giày? Thì cái tình trạng xảy ra đó là cái gót của bạn nó sẽ đạp vào cái phần bị thừa lên ở trên này và nó gập vào bên trong khi mà các bạn xỏ giày vào. Và đó là cái điều mà khiến cho tôi cảm thấy rất là cay cú các bạn ạ. Rõ ràng là cái khuy ở đây cầm vào nhưng mà lại chả giúp xỏ giày một cách dễ hơn gì cả. Tôi vẫn phải kê cái ngón tay cái vào đây để trượt cái gót của mình qua. Ok là nó dễ hơn nhưng mà tôi vẫn phải làm như thế các bạn ạ. Chứ không thể nào mà cầm cái khuy này được. Bực mình thực sự luôn. Đã thế tổng thể cái khuy này khi mà cho vào đôi giày nhìn nó còn bị phèn hơn thế nào ấy. Các anh em có công nhận với tôi cái điều đấy không? Thế nên là việc mà chỉ muốn cắt phăng cái khuy này đi có lẽ là suy nghĩ không chỉ của mỗi mình tôi đâu. Vừa đập hộp một cái thì theo như kinh nghiệm cá nhân của tôi thì cái đôi giày này không cần thuần, đem ra sân một cái chiến được luôn. Và trải nghiệm thực tế nó đúng là như vậy các bạn ạ. Trận đầu tiên khi mà xỏ vào tôi cảm thấy là trên chân mình nó không có cái sự bó tức như là bản 2021. Thế là tôi mạnh dạn không cần xỏ dây cách lỗ như là đời trước luôn. Như anh em có thể thấy là đời trước tôi xỏ dây cách lỗ nha. Đời này để nguyên như thế này và thậm chí tôi còn kéo dây chặt nhất có thể vào, nhưng mà đá cả trận không hề có một sự bó tức, tê chân, khó chịu nào hết. Thực sự là một đôi giày mà mới đập hộp một cái đem ra sân chiến được luôn thì trên thị trường bây giờ là nó hiếm các bạn ạ. Mà đã thế lại còn là một đôi Mercurial nữa thì đúng thực sự là tôi chưa bao giờ tôi có thể dám nghĩ đến cái việc là một đôi Mercurial có thể phù hợp với cái form chân bè của tôi đến như thế. Và tôi cũng đặt ra những câu hỏi rằng là có lẽ là anh em chân thon đi đôi giày này thì sẽ không ổn lắm đâu, bởi vì chân bè của tôi đi thoải mái như thế này cơ mà. Nhưng mà tôi cũng đã tham khảo ý kiến của những anh em chân thon. Cũng có anh em chân thon chia sẻ lại cái trải nghiệm rằng đi vẫn ok nha. Thế nên là anh em cứ yên tâm, Mercurial chưa quay lưng với anh em chân thon đâu. Xỏ vào chân thay đổi giữa hai đôi này, một đôi mà đã trải qua với tôi 5-7 trận rồi và một đôi mới trải qua một trận, thì thực sự là đôi này nó gọi là quá mềm, nó quá thoải mái luôn các bạn ạ. Nó khiến cho tôi cảm thấy đây là cái mẫu giày mà có lẽ là tôi đã chơi 5-7 trận với nó vậy. Wow, thực sự là mềm từ trên xuống dưới, mềm từ trong ra ngoài luôn. Quá thoải mái. Cái cảm giác mà mềm ngay từ ban đầu như thế này và càng đá càng mềm, nó khiến cho tôi có cái gì đấy cảm thấy nó không mắc pinh bằng cái đời trước các bạn ạ. Cá nhân tôi cảm thấy là nó không có một cái độ ôm chân như thế, cái đế của nó không đàn hồi như thế. Và bên cạnh đó thì phải nói một lần nữa về cái đầu mũi này. Nó phồng hơn một chút, nó khiến cho cái cảm giác sút bóng của tôi nó không được kiểu sướng như là đời 2021 các bạn ạ. Chạy trong trận thì ok là êm mềm, nhưng mà cái này nó sẽ phụ thuộc vào cái trải nghiệm của mỗi người.
Có lẽ nhiều anh em thì khi mà đi một đôi giày mà đế nó mềm ngay từ ban đầu như thế này thì sẽ cực kỳ thích, sẽ là thiên đường của anh em luôn. Nhưng mà với tôi thì có lẽ là tôi thích một chút thêm cái sự đàn hồi như là trên đời cũ hơn. Ở đây thì cái đế nó đã mềm hơn, ok là thoải mái, nhưng mà nó sẽ bớt đi cái sự đàn hồi khi chạy các bạn ạ. Bên cạnh đó nữa thì tôi phải nói đến một cái điều cực kỳ quan trọng, đó chính là độ bám sân. Và cái bộ đế mềm như thế này, cá nhân tôi cũng cảm thấy rằng là tôi cũng bị trơn trượt ngay cả khi trời khô trong một số tình huống nhất định, chứ nó còn không bám gắt, bám bất chấp như là cái bản cũ nữa. Nhiều anh em hỏi là có còn Air Zoom không? Thì Air Zoom nó vẫn ở đây nha các bạn, nhưng mà ở cái màu này nó in hơi mờ, nhưng mà vẫn có chữ Air Zoom ở đây nha anh em. Và thực sự là từ đời trước thì tôi cũng không cảm thấy được cái cảm giác êm mà cảm giác nảy, cái sự khác biệt tới từ cái Air Zoom này. Mà đồng thời thì cái đế đợt này nó cũng làm mềm hơn nữa, nên có lẽ là tổng thể cái cảm giác chạy nó sẽ kém hơn là bản 2021. Cảm giác khi sút bóng với đôi giày này thì có lẽ tôi phải nói là nó không thật lắm các bạn ạ. Tôi cảm thấy là cái đầu mũi của tôi nó không được ôm hết vào cái phần này, cũng như là cả phần thân giữa nữa, kể cả dù tôi có siết dây chặt hết. Ok là nó kiểu chân mình như thế nào thì nó vẫn sẽ có như thế đó, nhưng mà cảm giác mà phê khi mà ra chân, ví dụ như chí ít là so sánh với cả đợt 2021 đi, thì cá nhân tôi cảm thấy là không bằng các bạn ạ. Cá nhân tôi cho rằng mình thích dùng đôi này để đá chia bài, đá giữa vì cảm giác chuyền rất thích, xoay sở nhanh nhẹn, mềm mại, đi bóng mượt mà. Đế này thì xin nhắc lại với anh em thì nó là cái đế thấp nha, thấp so với mặt bằng chung trên thị trường luôn đấy. Và so với Adidas và Puma thì Mercurial này vẫn là chân ái cho anh em nào thích đế thấp sát mặt đất. Tôi đi đôi này không xước gót hay nhấc gót gì cả nha. Và nếu ai mà bị nhấc gót với đôi này thì xin đúng thật là xin chia buồn, vì form chân của anh em không hợp với form giày rồi. Chân tôi là dài 25,5 cm, ngang là 10,5 cm, đo khi đã đi tất và được tính là bè nhiều. Và mẫu giày này tôi đi size 40.5 giống với bản 2021 nha. Và đây là cái bằng chứng tôi đã đi sát mũi như thế này rồi đây. Và với cái độ thừa mũi như thế này thì chắc là tôi không thể nào mà lùi xuống 40 được, vẫn phải đi 40.5. Nhưng mà cái đầu mũi của nó và cái phần volume ở cái phần chân trước ấy, nó đã nhiều hơn và cảm giác là nó rộng rãi thoải mái hơn các bạn ạ. Vậy tổng kết lại thì Mercurial Vapor 14 Pro phiên bản 2022 có phải là một đôi giày ngon? Chắc chắn là ngon các bạn ạ. Và với một số anh em thì có lẽ đây là cái mẫu giày mà nó còn ngon hơn cả bản 2021. Và có lẽ với một số anh em khác nữa thì đây là cái mẫu giày có lẽ là nó ngon nhất ở thời điểm hiện tại luôn, bởi vì là nó quá thoải mái các bạn ạ. Và cá nhân tôi cho rằng là mẫu giày này chân bè như tôi đi rất thoải mái. Thì anh em chân bè nữa, bè 11-12 cm hãy cũng cứ thử xỏ vào xem sao. Bởi vì với tôi không còn thời gian thuần với nó cơ mà. Thì anh em nào mà chịu bó tức của nó tầm khoảng 1-2 trận để nó giãn ra, để nó thoải mái hơn, thì chân bè nữa vẫn cứ chơi được Mercurial anh em nha. Còn xin nhắc lại một lần nữa thì những anh em chân thon cũng đã feedback với tôi rằng là mẫu giày này chân thon cũng có thể đi được, và Mercurial vẫn là dành cho chân thon chơi được nha. Và nếu thế thì đôi giày này nó có một cái độ kiểu phủ sóng rất là rộng đến tất cả mọi người luôn. Mỗi tội là hàng hiếm quá anh em ạ. Như kiểu cứ thi thoảng lại về nhỏ giọt 1-2 đôi ấy, chứ chả về hàng đống như là trước nữa. Thế nên là anh em nào may mắn mà săn được đôi này thì hãy cứ giữ lấy nó. Chăm chỉ vệ sinh một chút nha, bởi vì là cái mẫu giày này cá nhân tôi cho rằng là cái phối màu nó hơi bị dễ bẩn các bạn ạ. Nếu đánh giá trên phương diện một đôi giày tốc độ thì cá nhân tôi cho rằng là bản 2022 của Mercurial Vapor 14 Pro không phải là một đôi giày tốc độ tốt, bởi vì là nó mềm từ upper cho tới đế rồi. Thế nên tôi cảm thấy rằng là nó không có nhiều cái sự đàn hồi, không đem lại một cái cảm giác kiểu chạy sướng thật là bùng nổ, ví dụ như là so sánh với cả X Speedflow.1 đi. Thì đây là một mẫu giày mà có lẽ là một sự lựa chọn an toàn. Nó vẫn có cái sự mà cá nhân tôi cho rằng là dùng cái từ toàn diện với nó làm cái gì cũng tốt, nhưng mà để mà nói là bùng nổ, để mà nổi bật thì có lẽ là chưa các bạn ạ. Mặc dù là cái upper của nó mềm hơn và có lẽ nhiều anh em sẽ thích nó, cái đế mềm mại nó không cần phải thuần, nhiều anh em sẽ thích nó. Nhưng mà với tôi thì có lẽ là nó vẫn chưa có thể leo rank lên cao hơn trong cái bảng xếp hạng của tôi. Nếu như mà để so sánh và để chọn giữa bản 2021 và bản 2022 thì tôi sẽ thích bản nào hơn à? Tôi thích bản 2021 hơn các bạn ạ. Có một số anh em sẽ comment ở dưới và bảo là ông này kiểu cửa hàng bây giờ đang không có bản 2022, ông nói kiểu ông thích bản 2021 hơn để bán được bản 2021 chứ bản 2022 nó ngon hơn là cái chắc. Rất nhiều comment tôi nghĩ là sẽ nói như thế. Thế nên là tôi phủ đầu trước luôn. Bản 2021 tôi thích hơn. Vì thứ nhất là cái đế của nó cứng hơn các bạn ạ. Nó đem lại một cảm giác bám sơn tốt hơn, cũng như là cái độ đàn hồi ok hơn khi chạy. Cũng như là kiểu cái cảm giác, mặc dù là tôi bị bó những cái trận đầu tiên, mặc dù là tôi phải xỏ dây như thế này để cảm thấy thoải mái hơn, và tôi thích cái cảm giác bó chân ở đôi giày này, thì Mercurial với tôi nó phải bó một tí. Và bên cạnh đó là cái cảm giác cái đầu mũi của nó thấp. Tôi thích cái đầu mũi thấp như thế này hơn. Mặc dù là bản 2022 có phồng mũi hơn, nhưng mà nó không phồng mũi cái kiểu là phồng kinh khủng như là kiểu con Puma Ultra, con X19.1 hay là con Predator Freak.3 đâu. Anh em đừng có lo nha. Nó chỉ phồng hơn một xíu. Và rõ ràng là khi mà chạy cường độ cao với đôi giày này ở trong trận thì cá nhân tôi cảm thấy rằng là nó sẽ không bị tức, nó không bị đau ở cái phần đầu mũi. Đôi giày này thì tôi có nha. Cái trận nào mà chạy căng quá thì nó vẫn sẽ có một tức một tí ở cái đầu mũi.
Và nếu như các bạn muốn mua mẫu giày này hay là nhiều mẫu giày khác tới từ Nike, Adidas, Puma, Mizuno thì địa chỉ cần ghé đó là Hùng Sport nha. Đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả lại phải chăng, mẫu mã thì đa dạng. Ngoài ra có chính sách đổi size đổi mẫu cho anh em order từ xa và chính sách trả góp cho anh em nữa. Link Facebook và link website là hungsportstore.vn mình sẽ để ở dưới phần mô tả nha. Anh em hãy nhớ bấm vào để ghé xem. Rất mong là các bạn khi mua giày hãy lựa chọn Hùng Sport, bởi vì khi mà các bạn mua giày tại Hùng Sport là các bạn đã giúp kênh YouTube đánh giá trên chân Golden Boots Review ngày càng phát triển. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Và trên đây là tất cả những đánh giá của chúng tôi về Nike Mercurial Vapor 14 Pro phối màu Blueprint, thiết kế mới nhất của năm 2022. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu giày này và có những đánh giá khác tôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu giày này nha. Và cuối cùng thì đừng quên thích video này và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra ở bên này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giày bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào đó để xem thêm nha. Và ngay bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.